Anh tự chế ra cái kẹp này đây à? Ừ. À, cái đũa mình phải cái kẹp thôi. Món khoai cái này chín nhanh lắm nhỉ? Ừ.
Ăn thôi anh. Chén thôi, ngon quá. Mặn gì? Ngon. Ngon lắm. Ăn thử cái tỏi này, ăn với một miếng thịt bò nó sẽ đúng vị hơn. Ủa, cay quá. Ăn phê nhỉ. Đi cắm trại bít tết là cực kỳ ngon luôn. Ăn nó rất là thơm. Nói rồi nhà mình còn đang rất đói nữa. Hôm nay làm hơi chậm, chuẩn bị hơi nhiều thứ nên là mãi mới được ăn. Đói. Có một cái lỗi là phô mai của mình nó bị hỏng nên là mình không sử dụng được. Ăn thử miếng khoai tây này đi, ngon lắm. Chút cho. Sốt cà chua tự chế của nhà mình để chấm bánh mì và ăn cùng với bít tết. Bít tết thì mình thích ăn tái một chút, nhưng mà hôm nay có một miếng nó hơi bị chín quá. Mà ăn nữa bị dai nhỉ? Ăn ngon. Nó ngon. Rồi. Đi camping ở dưới thiên nhiên thì không tránh được ruồi muỗi. Mặc dù bọn mình đã rút hung muỗi rồi đấy. Hôm nay đổi ăn thử với bánh gối này cũng rất là hợp đấy nhỉ. Ngon. Nó ngon mà nó mềm ấy, dễ ăn. Đây này, bánh gối này có thể ăn cùng với sốt cà chua. Tỏi nướng à? Bít tết hôm nay hơi kỹ nhưng mà ăn vẫn ngon nhỉ? Nhưng mà đã là bít tết thì rất là ngon. Thỉnh thoảng có mấy em trẻ em chạy qua hơi ầm. Nhưng mà cũng vui. Kem. Wow. Hôm nay mình mua được một túi đá uống rất là phê các bạn. Mùa hè này phải có đá mới được. Hôm nay ở Hà Nội là nhiệt độ phải lên đến 40 độ ấy. 39-40 độ mà ở trên đường Tâm Phan thì đúng là mát thật. Ở đây thì có suối này, có nhiều cây, rất là không khí rất là thích. Chỉ cần một cái quạt thôi là đã đủ mát rồi. Phê đó. Ô, có cái gì đấy? Giờ mình thịt vào đây. Tỏi này ngon nhỉ? Tỏi ăn với thịt bò rất hợp. Anh lấy không? Anh bóc vào đâu? Mình phải bóp nó vào nó mới ra này. Hôm nay không có đũa, dùng xe tạm mà gắp hơi khó nhỉ? Kiểu mình vót hơi vội ấy. Ăn mình gắp cũng được, vì hôm nay mình cũng chỉ ăn thịt thôi. Mai ăn mì tôm thì nó khó đây. Cháu của em rồi.
Hình như là tôm mì tôm là có cái thìa, cái dĩa ra. Đúng rồi, trong đấy có dĩa nhựa. Thôi móc. Này đến muộn này là cũng không được bơi. Không được, Mai bơi. chưa được tắm suối. Nhìn thấy suối thích quá. Con suối thì cũng nhỏ thôi nhưng mà nước cũng sạch. Nước rất là mát. Dịu dàng em yên ắng vội mang ánh trăng lẻ loi, khẽ trôi theo khung trời ngã xa vào nơi đầu môi. Ngoài em ra tôi chẳng thể say đắm thêm một ai, lá rơi buông bè bàng thế thay lời yêu ngây dại. Dịu dàng em yên ắng vội mang ánh trăng lẻ loi, khẽ trôi theo khung trời ngã xa vào nơi đầu môi. Ngoài em ra tôi chẳng thể say đắm thêm một ai, lá rơi buông bè bàng thế thay lời yêu ngây dại. Mới có em như khi đôi chân dạ rồi hát hôm nay tất cả từ ngày xưa cũ. Hôm nay thì mình có mang theo vài món đồ ăn vặt rất là lạ. Thứ nhất là mì tôm trẻ em tuổi thơ mà món nào ai cũng thích ăn. Tiếp theo là bim bim mà chồng mình rất thích, đó là bim bim con tôm đỏ Thái Lan. Chồng mình phải ăn đúng cái loại này, chồng mình mới thích. Đây. Anh hãy khui hộp đi, khui hàng đi. Thực sự là Cái này có mấy vị liền đấy, nhưng mà mình cũng chỉ ôi mình chỉ thích loại này thôi. Bob mở chuyên nghiệp thế rồi mà cũng để cho nó gãy nát. Cái mùi bim bim nó bốc ra hấp dẫn ghê ta. Ngon mà, loại này rất là ngon. Rồi bim bim 2 tôm. Nhưng mà của Thái, phải ăn loại của Thái mới ngon. Mình sẽ ăn một gói mì tôm. Ngoài ra có 2 củ khoai nướng đang chờ đợi chúng ta. Ở đây có rất nhiều loài côn trùng nó bơi vào người mình luôn. Ra chỗ này mà buổi tối chơi thì cũng không có gì chơi nhỉ. Anh có muốn ăn mì tôm không? Tưởng có phải từ máy bay không anh? Muốn. Từ máy bay đó. Đây có gần sân bay không? Máy bay kìa. Đó. Đó, nhấp nháy đó, anh thấy không? Đấy. Đây này, nhấp nháy này. Qua rồi, đi qua. Nghe
ngay trên đầu mình ấy. Tuyệt vời. Nó di chuyển, ngang này. Đấy. Anh nhìn thấy em thì Em đeo kính mà.